生，你也要趟这趟浑水。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 278, ngay khi đại trưởng lão ra tay trừng phạt mụ già Kim Thái Quân thì cùng lúc đó Thạch Hạo lại đang bị hành hạ trong lao ngục. Không lâu sau, chỉ thấy bên ngoài nhà lao giam giữ Thạch Hạo đã có vô số bóng ảnh không ngừng lao tới. Mục tiêu của bọn chúng chính là trả thù. Trên đường đi tới, ai ai cũng đều hừng hực sát khí, muốn tự tay sỉ nhục và kết liễu mạng sống của Thạch Hạo trả lại mối nhục cũ. Thế nhưng trong tình huống đối mặt với đám người kia, Thạch Hạo vẫn lạnh lùng, hắn chưa từng mảy may biết đến hai chữ khiếp sợ hay khuất phục. Đối mặt với đám tu sĩ dị vực đang ở bên ngoài khiêu khích, Thạch Hạo chẳng sợ, bởi vậy mà nhất thời từng trận chiến cũng liền diễn ra. Chẳng mấy chốc, trận chiến cũng bắt đầu. Tuy nhiên, những kẻ đầu xuất chiến bên phía dị vực quá yếu, toàn bộ đều bị Thạch Hạo đánh cho một trận như tử. Bởi vậy mà trong lao tù, chẳng mấy chốc, Thạch Hạo đã liên tiếp đánh bại các cường giả thuộc đại vương tộc dị vực. Trong thời khắc đó, ngay cả 18 vị lão vương liên thủ xuất chiến cũng phải chuốc lấy thất bại thảm hại. Hàng loạt thủ lĩnh thế hệ trẻ và trung niên của đối phương cũng lần lượt ngã xuống dưới lưỡi đao của cậu. Sau chuỗi trận chiến chấn động này, Thạch Hạo đã triệt để thổi bùng cơn thịnh nộ của quân hùng dị vực. Khi các tộc quân bình thường đã hoàn toàn bất lực trước Thạch Hạo, sự việc rốt cuộc đã làm kinh động đến những tinh anh đế tộc hàng đầu của dị vực như Quách Côn, Khánh Khôn, Sư Vũ cùng Thiên Kiêu Mạc Tiên. Bọn họ đồng loạt giáng lâm xuống Hắc Thủy Thiên Lao để quyết chiến một trận sinh tử với Thạch Hạo. Vừa tới, hai bên đã xảy ra một cuộc võ mồm vô cùng quyết liệt. Tuy nhiên, trong số các tinh anh đế tộc vừa tới, thân phận của Mạc Tiên là đặc biệt nhất và cô cũng là người duy nhất từ chối tham chiến. Điều này cũng bởi vì Mạc Tiên là chị gái của Mạc Đạo, người vẫn đi theo Thạch Hạo trong những chặng đường lúc trước. Vì lo lắng cho an nguy của em trai, Mạc Tiên hiểu rằng một khi mình dốc toàn lực huyết chiến với Thạch Hạo, số thắng hay bại cũng sẽ liên lụy đến Mạc Đạo đang ở Cửu Thiên. Sau nhiều lần đắn đo suy nghĩ, cô ta quyết định lùi bước và dừng tay. Mạc Tiên chọn cách lánh chiến, thế nhưng kẻ kiêu ngạo như tinh anh đế tộc Dư Vũ lại chẳng chịu để yên. Hắn vốn đã coi Thạch Hạo như một hòn đá mài dao tuyệt hảo, một lòng muốn dẫm đạp vị thiên kiêu danh tiếng lẫy lừng của Cửu Thiên dưới chân nhằm phô trương uy nghiêm vô thượng của đế tộc cũng như thực lực của bản thân. Bởi vậy mà chẳng mấy chốc, cuộc chiến giữa Thạch Hạo và hắn ta cũng liền diễn ra. Chứng kiến tràng cảnh chiến đấu đó, đám tu sĩ dị vực xung quanh đều tin chắc rằng một khi Dư Vũ ra tay thì việc nghiền nát một Thạch Hạo đang trọng thương lại bị giam cầm trong ngục tối là điều dễ như trở bàn tay. Thế nhưng khi trận chiến thực sự nổ ra, tất cả đều phải kinh ngạc sững sờ. Dù Dư Vũ đã dốc toàn lực thi triển tổ thuật, liên tiếp tung ra những sát chiêu cường công khủng khiếp nhất, hắn vẫn hoàn toàn bất lực trong việc áp chế Thạch Hạo. Trải qua cuộc đại chiến ác liệt kéo dài, Thạch Hạo không hề lộ ra một chút mệt mỏi, ngược lại còn vững vàng chiếm thế thượng phong. Cần biết rằng trạng thái lúc này của cậu cực kỳ tồi tệ, nhục thân tàn tạ, bản nguyên bị cai ngục của Hắc Thủy Thiên Lao âm thầm đả thương nghiêm trọng, tu vi lại bị phong ấn trùng trùng điệp điệp, khiến cậu không thể phát huy toàn bộ thực lực. Ấy vậy mà ngay cả khi rơi vào nghịch cảnh toàn diện, cậu vẫn có thể chiến đấu bền bỉ không ngừng nghỉ, thậm chí còn mơ hồ áp đảo tinh anh đế tộc Dư Vũ. Nhìn thấy Dư Vũ sắp chuốc lấy đại bại, thể diện của đế tộc sắp bị quét sạch, vị trí tôn trấn giữ Thiên Lao đành phải muối mặt ra tay can thiệp. Lão vội vàng ép dừng trận đấu, đồng thời tế ra xiềng xích chí tôn để trói chặt Thạch Hạo, phong ấn hoàn toàn thần lực và pháp thuật của cậu, hòng dập tắt mọi khả năng phản kháng. Trận đấu bị cưỡng ép kết thúc này vốn là để giữ lại chút thể diện cuối cùng cho dị vực. Thế nhưng, Dư Vũ với tính khí bốc đồng và ngạo mạn tột cùng lại chẳng thể nhận ra ý đồ bảo toàn danh dự của vị trí tôn kia. Ngược lại, hắn ảo tưởng rằng bản thân đang đánh rất hăng máu và chưa kịp tung hết sức. Bị cắt ngang trận đấu nửa chừng, hắn ôm lòng bất mãn, đi thẳng đến trước mặt Thạch Hạo, lúc này đang bị xiềng xích trói chặt, trắng trợn khiêu khích rồi thẳng chân đạp thẳng vào người cậu. Với ngạo cốt bất khuất của mình, Thạch Hạo xưa nay chưa từng cúi đầu trước bất kỳ sự sỉ nhục nào. Dù pháp thuật đã bị phong ấn hoàn toàn, cơ thể đầy dẫy thương tích, nhưng sức mạnh thể chất cường hãn của cậu vẫn không hề suy chuyển. Rất nhanh, Thạch Hạo lập tức tung đòn phản kích cực kỳ tàn bạo, cậu mượn ngay sợi xích đang trói trên người để quấn chặt lấy cổ Dư Vũ, dùng sức siết mạnh, đánh trọng thương tên tinh anh đế tộc ngông cuồng vô lối. Cứ như vậy, tên tinh anh đầu tiên đã bị Thạch Hạo dạy cho một trận, tiếp theo sẽ là cuộc chiến với đám tinh anh còn lại. Tuy nhiên, cuộc chiến không dễ dàng chút nào. Và liệu rằng Thạch Hạo sẽ trải qua những gì tiếp theo nữa? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 279 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại. 你就为他赔葬吧！